Hôm nay mình tiếp tục gửi đến các bạn những câu chuyện vui để nhằm cho có những giờ phút thư giãn, giải trí và bớt căng thẳng trong cuộc sống ha các bạn. Như các bạn biết thì thời đại của chúng ta là thời đại 4.0, tức là mạng internet rất là nhiều, bao phủ toàn cầu, và một cái tác giả nổi tiếng trên thế giới cũng đã viết cuốn sách về thế giới phẳng đó các bạn. Có nghĩa là trên cái toàn cầu này chúng ta đều biết được thông tin của nhau hết qua mạng rất là nhiều, và trong đó có những tin tốt và cũng những tin là nó không tốt, như là cái gì mình cũng biết hết, cho nên nó đưa đến những cơ hội nhưng mà nó cũng đã đưa đến những cái lo âu, làm cho cuộc sống của chúng ta rất là căng thẳng. Và đó là một cái thế giới mà cái mạng internet nó đã ảnh hưởng đến cái đời sống thật của chúng ta đó các bạn. Và trước những cái công việc hàng ngày chúng ta cũng phải đối diện với cuộc sống, thì mong rằng chúng ta cũng có những giờ phút thư giãn. Đây là câu chuyện đầu tiên gửi đến các bạn nè. Các bạn có tựa đề là tính chất của vàng. Trong giờ thực hành môn hóa học, thầy giáo nói về tính chất của vàng. Ngoài tính chất của vàng, dễ nhận thấy của vàng là nó có vẻ ngoài sáng bóng, dẫn điện và dẫn nhiệt tốt. Thì em nào tôi biết vàng còn có tính chất hóa học nào nữa? Thấy Tuấn đang gà gật, thầy gọi lên bảng hỏi: Tuấn, em hãy cho biết vàng còn có tính chất nào nữa hả? Thưa thầy, vàng còn có tính chất dễ bay hơi nữa à? Em chắc chứ? Dạ chắc. Không tin thì thầy thử để một cục vàng ra ngoài đường xem. Thầy chấm than, chấm hỏi, chấm than. Tuấn rất là nhanh nhạy, biết thêm được cái tính chất dễ bay hơi của vàng, chứ thực ra thì kim loại, vàng cũng là một kim loại quý, nhưng mà cũng đâu có thể bay hơi được ha các bạn. Bởi vậy nên tạo ra những cái tình huống rất là vui. Tiếp theo đây cũng là một câu chuyện về trường lớp giữa thầy trò. Lý do có tựa là lý do thầy giáo ném giày vỡ bóng đèn. Thầy giáo vừa bước vào lớp thì vội cầm chiếc giày phi thẳng vào cái bóng đèn ở trên tường lớp. Bóng vỡ, đèn hỏng, cả lớp tối ôm. Thầy hỏi học sinh: thấy tối không? Cả lớp học sinh tái mặt. Tối lắm thầy ạ. Thầy giáo cười tươi nói: tốt, hôm nay chúng ta học tác phẩm Tắt đèn của Ngô Tất Tố. Cả lớp chấm than, chấm hỏi, chấm than. Các bạn thấy cái câu chuyện này rất là vui ha. Tác phẩm Tắt đèn này của Ngô Tất Tố là chắc những ai mà trải qua thời học sinh đều biết ha các bạn, rất là nổi tiếng. Tiếp theo đây là một câu chuyện về bí quyết học toán trong thế giới học trò với nhau đó các bạn. Có nhiều câu chuyện rất là vui. Trên đường đi học về, Tí bảo Tuấn: cậu muốn có bí quyết học toán nhớ lâu không? Làm cách nào chỉ cho mình với. Dễ thôi, cậu chịu khó sưu tầm là được. Sưu tầm thế nào? Phải tìm vật thật. Ví dụ như hình tròn thì phải tìm cam, nho, bưởi, táo. Còn hình vuông, hình chữ nhật thì tìm bánh trung thu, kẹo cao su, vân vân. Các thứ ấy luôn ở bên mình mọi lúc mọi nơi thì cậu sẽ nhớ lâu thôi. Ồ, hay thật. Thế còn đoạn thẳng chắc phải nhờ đến roi mây của bố mẹ và thước kẻ của cô giáo đúng không? Tuấn chấm than, chấm hỏi, chấm than. Mời các bạn nghe tiếp một câu chuyện nữa giữa hai học sinh nam và nữ nói chuyện với nhau. Một nam sinh nói với một nữ sinh rằng: cậu có thấy thầy hiệu trưởng là một người đáng trách? Học sinh nữ mới nói: này, cậu có biết tớ là ai không hả? Không, tớ là con gái của ông ấy đấy. Nam sinh lại nói với nữ sinh: thế cậu có biết tớ là ai không? Không biết. Ồ, thật may quá. Nam sinh bật lên:
và nữ sinh chấm than chấm hỏi chấm than. Nam sinh này cũng là may là cô ta không có biết mình là ai. Rất là vui ha các bạn. Tiếp theo đây là một câu chuyện cũng là trong thế giới học sinh thầy trò, có tựa đề 20% thì khó quá. Trong một giờ toán, cô giáo hỏi một học sinh: em hãy cho cô biết 20% là bằng bao nhiêu? Thưa cô, 20% khó tính quá, không dễ như 50% với 100% ạ. Sao lại như vậy? Thế 50 và 100% thì bằng bao nhiêu? Dạ, 50% bằng nửa ly và 100% bằng 1 ly ạ. Cô giáo chấm than chấm hỏi chấm than. Học sinh này là quen 50% và 100%. Rất là vui, tính toán rất là nhanh, còn những cái phần trăm khác thì khó. Mình xin tạm dừng video, chúc các bạn xem video vui vẻ và thư giãn.